4 nghệ sĩ Việt qua đời vì ung thư đại trực tràng, trong đó có người tuyệt vọng phải đối diện án tử và đột ngột mất nơi xứ người. Có bao giờ bạn nghĩ rằng những con người từng mang lại niềm vui, tiếng cười và nguồn cảm hứng bất tận cho chúng ta lại phải đối mặt với một cuộc chiến khốc liệt nhất của cuộc đời họ? Khi chúng ta say sưa thưởng thức những màn diễn xuất đầy cảm xúc của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, khi rung động trước giọng ca ngọt ngào của nghệ sĩ nhân dân Thanh Kim Huệ, khi cười thả ga với những tiết mục hài hước của anh Vũ, hay khi say đắm trong âm nhạc mạnh mẽ của ca sĩ Trần Lập, đằng sau ánh đèn sân khấu ít ai biết rằng họ đã từng lặng lẽ đối mặt với nỗi đau của căn bệnh ung thư đại trực tràng. Nghe thật ngược đời, phải không? Những nghệ sĩ mà chúng ta yêu mến, tưởng như bất khả chiến bại trước mọi sóng gió, lại phải gánh chịu một căn bệnh âm thầm và khắc nghiệt đến vậy. Nhưng chính cuộc chiến của họ là minh chứng rõ nét cho sự dũng cảm, nghị lực và cả tình yêu thương dành cho khán giả, dành cho cuộc sống. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện của họ, những người hùng thầm lặng trong cuộc chiến sinh tử mà không phải ai cũng biết. Xin chào quý vị khán giả thân thương của kênh Album Người Nổi Tiếng. Rất vui được gặp lại mọi người trong series Góc Nhìn Số Phận. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những câu chuyện đầy cảm xúc của các nghệ sĩ nổi tiếng đã trải qua những biến cố lớn trong cuộc đời. Trước khi bắt đầu, đừng quên nhấn đăng ký kênh để luôn cập nhật những câu chuyện thú vị và ý nghĩa nhất từ chúng tôi. Hãy đồng hành cùng Album Người Nổi Tiếng để khám phá góc khuất sau ánh đèn sân khấu. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn lại cuộc đời và hành trình đầy nghị lực của 4 nghệ sĩ tài hoa trong làng giải trí Việt Nam: nghệ sĩ nhân dân Thanh Kim Huệ, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, danh hài anh Vũ và ca sĩ Trần Lập. Họ không chỉ để lại dấu ấn trong sự nghiệp mà còn là những tấm gương về lòng kiên cường khi phải đối mặt với căn bệnh ung thư đại trực tràng quái ác. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện của họ, những người đã chiến đấu không ngừng nghỉ trong cuộc chiến sinh tử. Đầu tiên, bí mật căn bệnh ung thư của nghệ sĩ Thanh Kim Huệ. Cuộc chiến sinh tử kéo dài 9 tháng đầy nghị lực. Thanh Kim Huệ, một nghệ sĩ tài năng đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người hâm mộ. Thanh Kim Huệ không chỉ là người nghệ sĩ tuyệt vời với dáng người nhỏ nhắn trẻ trung, đối lập với dáng người mảnh khảnh đó, cô còn là một phụ nữ kiên cường trong cuộc chiến cuối đời với căn bệnh ung thư quái ác. Cùng khám phá hành trình đầy cảm xúc, hiểu thêm về căn bệnh ung thư đại tràng di căn và sự đấu tranh mãnh liệt của cô với chúng tôi nhé. Nghệ sĩ nhân dân Thanh Kim Huệ đã ra đi vào năm 2021, sau 9 tháng chiến đấu với căn bệnh ung thư đại tràng di căn đến gan và phổi. Căn bệnh này tiến triển một cách nguy hiểm và âm thầm, khiến cho sự phát hiện muộn trở thành một thách thức lớn. Câu chuyện của cô không chỉ là về nỗi đau của một cá nhân mà còn là bài học về sự khắc nghiệt của căn bệnh này. Ung thư đại tràng thường bắt đầu từ những khối u nhỏ trong ruột kết và có thể phát triển qua nhiều giai đoạn, từ nhẹ đến nặng, thậm chí là di căn đến các cơ quan quan trọng khác như gan, phổi và phúc mạc. Ung thư đại tràng là ung thư bắt đầu từ phần đại trực tràng hay còn gọi là ruột kết. Đây là loại ung thư phát triển trong 4 giai đoạn từ 0-4, trong đó giai đoạn 0 là giai đoạn sớm và giai đoạn 4 là giai đoạn ung thư đại tràng di căn. Ở giai đoạn di căn, các tế bào ung thư đã lan đến các cơ quan khác của cơ thể và thường gặp nhất là ở gan, phổi hoặc phúc mạc. Theo Viện Ung thư Quốc gia Hoa Kỳ, khoảng 21% bệnh nhân khi được chẩn đoán ung thư đại tràng là đã ở giai đoạn di căn. Ung thư đại tràng di căn hiếm khi được chữa khỏi. Khi bệnh đã phát triển rất khó để kiểm soát. Tuy nhiên, có những phương pháp điều trị có thể giúp ngăn chặn hoặc làm chậm sự phát triển của các tế bào ung thư, đồng thời kiểm soát các triệu chứng. Trong vòng 9 tháng từ khi phát hiện, căn bệnh đã lan rộng một cách nhanh chóng, gây ra những triệu chứng khủng khiếp cho Thanh Kim Huệ như đau bụng dữ dội và sự mệt mỏi triền miên. Và người bệnh sẽ cảm thấy sức khỏe sa sút rõ rệt sau những đợt điều trị, nhưng đối với Thanh Kim Huệ, cô vẫn lạc quan, không ngừng hy vọng vào một phép màu. Ung thư đại tràng là một trong những loại ung thư nguy hiểm, đặc biệt khi bước vào giai đoạn di căn. Các triệu chứng thường gặp ở giai đoạn di căn bao gồm khó thở, đau xương, vàng da và thậm chí là co giật khi ung thư đã di căn đến não. Sự nguy hiểm của bệnh nằm ở chỗ các tế bào ung thư có thể xâm nhập vào các mạch máu, hạch bạch huyết và lan rộng khắp cơ thể. Điều này khiến cho việc điều trị trở nên khó khăn hơn nhiều. Người bệnh phải trải qua nhiều đợt hóa trị, xạ trị nhằm kiểm soát sự phát triển của khối u, nhưng điều này chỉ giúp kéo dài thời gian, không thể chữa khỏi hoàn toàn. Chẩn đoán ung thư đại tràng thường đòi hỏi sự kết hợp giữa nội soi và các xét nghiệm hình ảnh như chụp công ty, MRI và đôi khi là chụp PET. Mục tiêu là phát hiện sớm để có kế hoạch điều trị hiệu quả nhất. Tuy nhiên, một khi đã di căn, ung thư đại tràng hiếm khi có thể chữa khỏi hoàn toàn. Điều trị lúc này chủ yếu tập trung vào việc kiểm soát triệu chứng và kéo dài thời gian sống cho bệnh nhân.
Thanh Kim Huệ đã trải qua nhiều lần điều trị, từ phẫu thuật cắt bỏ khối u ở đại tràng cho đến hóa trị nhằm làm nhỏ khối u di căn ở gan và phổi. Mặc dù các phương pháp này không thể chữa khỏi, nhưng cô đã chiến đấu đến phút cuối cùng với tinh thần kiên cường, tiếp tục truyền cảm hứng cho khán giả qua những vở diễn cho đến khi sức khỏe không cho phép. Những ngày nằm trong bệnh viện, thể theo yêu cầu của giám đốc bệnh viện, chị đã hát chay trọn bài vọng cổ để phục vụ cho các y bác sĩ đang phục vụ tuyến đầu vì trong thời điểm đó dịch Covid-19 diễn ra rất nghiêm trọng. Tất cả mọi việc từ sinh hoạt đến điều trị rất khó khăn. Thanh Kim Huệ đã xin với bác sĩ muốn về nhà. Có lẽ biết sức khỏe của mình nên cô đã trăn trối lại hết những điều cần nói với gia đình. Thanh Kim Huệ bị bệnh nhưng cô quyết giấu bệnh. Chỉ những người rất thân mới biết. Cô sợ mọi người, khán giả thương yêu của mình lo lắng. Hơn 50 năm trong nghề, cô chưa từng mất lòng bất cứ ai. Thanh Kim Huệ từng nói, nếu không được hát, được diễn, chắc không sống nổi. Vì thế, vừa xuất viện về nhà là cô đã nhận lời quay chương trình Dấu ấn huyền thoại để được đứng trên sân khấu như để có một dấu ấn huyền thoại với khán giả. Sức khỏe của nữ nghệ sĩ U70 tuy yếu nhưng giọng hát của cô vẫn cao vút như một cô gái mới 20 nghe rất dễ thương. Khán giả xem 1 tiếng đồng hồ trên truyền hình thấy chị luôn nở nụ cười tươi nhưng không ai biết được để quay xong chương trình này, Thanh Kim Huệ đã xỉu đến 7 lần trong hậu trường. Không ai có thể ngờ, đây là chương trình cuối cùng Thanh Kim Huệ biểu diễn trên sân khấu. Dù đã phải nằm viện và trải qua nhiều đợt điều trị đau đớn, Thanh Kim Huệ vẫn mong muốn có thể trở lại sân khấu và tiếp tục những dự án nghệ thuật còn dang dở. Tình yêu với nghề giúp cô kiên cường đến những phút cuối cùng. Nghệ sĩ Thanh Kim Huệ tên thật là Bùi Thị Huệ, sinh năm 1955 tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1974 đĩa hát cải lương Chuyện Tình Lang và Điệp được soạn giả Loan Thảo làm đạo diễn do cặp đôi Chí Tâm. Thanh Kim Huệ thủ vai Đào Kép Chánh được tung ra thị trường và được xem là bản thu âm chuẩn mực nhất của tác phẩm. Năm 1975, nghệ sĩ Thanh Kim Huệ kết hôn với nghệ sĩ Thanh Điền. Cặp đôi đã có cuộc hôn nhân viên mãn và hạnh phúc bên 2 người con. Cuộc đời và sự nghiệp của Thanh Kim Huệ là một tấm gương về sự tận tâm với nghệ thuật và lòng kiên cường trong cuộc chiến sinh tử. Căn bệnh ung thư đại tràng đã lấy đi một ngôi sao của làng nghệ thuật cải lương, nhưng những đóng góp và tinh thần chiến đấu của cô vẫn sẽ mãi được người hâm mộ nhớ đến. Một trong những nữ ngôi sao của làng hơi rất là dài. Xin mời quý vị cùng chào đón sự góp mặt đặc biệt của ngôi sao sân khấu nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ. Một tràng pháo tay nóng nhiệt. Dạ, Thanh Kim Huệ hạnh kính chào quý vị khán giả thương mến. Rất là vui hôm nay gặp lại quý bà con của bác tại đây đây. Nhân và bây giờ bài hát đầu tiên Thanh Kim Huệ sẽ gửi tặng tất cả quý vị là bài tân cổ giao duyên được mang tên Tặng Đời Chiếc Nón Bài Thơ. Đoạn bài thơ sinh ra từ bao dư mà thùy mì đón trắng như tận tình cô gái Huệ. Che nắng che mưa nhìn nắng tanh nữ tù lao động ngày đêm trên đồng ruộng.
Thứ hai là nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh cuối đời bệnh tật và ý định dang dở. Trong những năm cuối đời, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh gần như biến mất khỏi ánh đèn sân khấu mà ông từng gắn bó. Căn bệnh ung thư trực tràng cùng những cơn đau do bệnh khớp và cuộc sống hành hạ khiến ông ngày càng yếu đi. Sức khỏe giảm sút nghiêm trọng đã buộc ông phải từ bỏ đam mê biểu diễn, không còn đủ sức để đứng lâu hay thể hiện những vũ điệu quen thuộc. Tuy nhiên, trong tâm trí của người nghệ sĩ này, niềm đam mê và những ý định chưa hoàn thành vẫn luôn âm ỉ cháy bỏng. Ông từng mơ ước thực hiện một dự án lớn, một vở diễn để tri ân khán giả và ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng mọi người. Nhưng với căn bệnh quái ác, những dự định ấy dần trở nên xa vời và dang dở. Trong thời kỳ hoàng kim của mình, nghệ sĩ cải lương Vũ Linh không chỉ là một kép chính mà còn là một biểu tượng không thể thay thế trong lòng khán giả. Bắt đầu từ những ngày còn nhỏ, khi mới chỉ 13 tuổi, ông đã theo các đoàn hát và học lỏm những nghệ sĩ tài năng trên sân khấu. Đến năm 15 tuổi, Vũ Linh chính thức gia nhập đoàn Hoa Anh Đào Kim Chưởng và trở thành học trò của nghệ sĩ ưu tú Diệu Hiền, một người thầy nghiêm khắc nhưng cũng đầy yêu thương. Mặc dù bên ngoài nghịch ngợm và thường xuyên hát ngẫu hứng, nhiều lần ông bị Diệu Hiền đuổi đánh vì tính bướng bỉnh. Tuy nhiên, bà đã sớm nhận ra tố chất tiềm tàng trong cậu học trò nhỏ này, niềm đam mê và khả năng đặc biệt mà ông sở hữu. Khi Vũ Linh bước sang tuổi 23, ông đã trở về đoàn danh tiếng Minh Tơ, nơi sự nghiệp của ông bắt đầu bùng nổ. Chỉ trong vòng 3 tháng, ông đã được thăng chức lên hàng kép chánh nhờ vào tài năng vượt trội và vẻ ngoài điển trai. Sự nổi tiếng của ông ngày càng tăng lên, thu hút sự chú ý của khán giả và các nhà phê bình. Sau nhiều năm rong ruổi trên sân khấu, đến tuổi ngoài 30, Vũ Linh quyết định về cộng tác với nhà hát cải lương Trần Hữu Trang II. Đây chính là bước ngoặt quan trọng, đưa sự nghiệp của ông lên một tầm cao mới. Từ đó, Vũ Linh không chỉ là một nghệ sĩ nổi bật mà còn trở thành một biểu tượng của cải lương Việt Nam, với những vai diễn để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người hâm mộ. Bước vào thế giới nghệ thuật chuyên nghiệp tại thành phố không phải là điều dễ dàng, đặc biệt đối với một người xuất thân từ kép tỉnh như Vũ Linh. Nhưng với sự nỗ lực không ngừng và tinh thần cầu tiến, ông nhanh chóng bắt nhịp với nhịp sống sôi động của sân khấu nơi đây. Ông luôn thể hiện sự tập trung cao độ, không ngừng chăm chút cho từng vai diễn mà mình đảm nhận. Vào năm 1991, Vũ Linh đã xuất sắc đoạt giải thưởng Trần Hữu Trang, giải thưởng danh giá nhất trong bộ môn cải lương, mùa đầu tiên, cùng với những nghệ sĩ tên tuổi như Tài Linh, Thanh Thanh Tâm, Phương Hồng Thủy, Thanh Hằng và Ngọc Huyền. Ban đầu, giải thưởng này chỉ dành cho các nghệ sĩ dưới 35 tuổi. Nhưng chỉ 4 năm sau, khi hạng mục xuất sắc được bổ sung, Vũ Linh, ở tuổi 37, lại tiếp tục ghi tên mình vào lịch sử khi trở thành nghệ sĩ đầu tiên đoạt giải ở hạng mục này. Điều đặc biệt là Vũ Linh không giành huy chương vàng bằng vai diễn sở trường là kép đẹp, mà ông đã hóa thân xuất sắc thành lão tướng Nguyễn Địa Lô trong vở Bức Ngôn Đồ Đại Việt. Sự tài tình trong diễn xuất của ông đã chinh phục hoàn toàn hội đồng giám khảo, chứng tỏ rằng tài năng và nỗ lực của ông không hề thua kém bất kỳ ai trong ngành nghệ thuật. Cuối thập niên 1990, khi cải lương bắt đầu thoái trào, Vũ Linh quyết định thử sức với vai trò bầu sâu. Tuy nhiên, chỉ trong thời gian ngắn sau khi thành lập đoàn, ông đã phải đối mặt với những trắc trở không ngờ. Những chuyến lưu diễn liên tiếp thất bại, khiến Vũ Linh phải buồn bã giải tán đoàn, một quyết định đầy tiếc nuối với người nghệ sĩ từng gắn bó với sân khấu từ thuở nhỏ. Những khó khăn trong sự nghiệp không chỉ dừng lại ở đó. Cuộc sống riêng tư của Vũ Linh cũng trải qua nhiều biến cố nghiệt ngã. Ông phải đối mặt với nỗi đau khi mẹ qua đời, cùng với đó là việc con gái nuôi bỏ nhà ra đi. Những mất mát này đã khiến nghệ sĩ rơi vào khủng hoảng tinh thần. Lúc này, ông cảm thấy mọi thứ đều vô vọng và muốn buông xuôi, sự nghiệp của ông vì thế mà gián đoạn. Nhưng rồi, vào năm 2010, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã dồn hết tâm huyết để sản xuất chương trình Người Đưa Đò. Chương trình không chỉ là một sân chơi nghệ thuật mà còn là nơi nâng đỡ nhiều tên tuổi mới như Vũ Luân, Bình Tinh, Thi Trang và Lê Hồng Thắm. Dưới bàn tay của Vũ Linh, thương hiệu Người Đưa Đò đã thực hiện được 5 năm, mang đến nhiều cơ hội cho các nghệ sĩ trẻ. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, chương trình buộc phải dừng lại do thua lỗ, không còn đủ sức cạnh tranh trước sự phát triển của các loại hình giải trí hấp dẫn khác. Vũ Linh từng khao khát thực hiện Người Đưa Đò 6, nhưng ý định này mãi mãi dở dang, trở thành một giấc mơ không bao giờ thực hiện được, như một điều tiếc nuối trong lòng người nghệ sĩ đã dành cả cuộc đời cho đam mê cải lương. Những năm cuối đời, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh gần như vắng bóng trên sân khấu, nơi ông đã dành trọn trái tim và tâm huyết suốt gần nửa thế kỷ. Ông không chỉ phải chiến đấu với thời gian mà còn với những cơn đau đớn do bệnh tật hành hạ. Ung thư trực tràng, bệnh khớp,
và cuộc sống đã khiến cơ thể ông yếu ớt, không còn khả năng đứng lâu hay biểu diễn vũ đạo như xưa. Giữa những đau đớn thể xác và nỗi buồn vì không thể tiếp tục đam mê, Vũ Linh chọn cuộc sống thầm lặng. Ông không sống trong sự xa hoa, nhưng cũng không rơi vào cảnh túng thiếu. Cuộc sống của ông vẫn giản dị, như cách ông đã sống suốt 50 năm trong nghề, bình yên và không phức tạp. Dù không còn ánh đèn sân khấu, nhưng trong lòng khán giả, hình ảnh của Vũ Linh vẫn luôn sống mãi, như một biểu tượng của nghệ thuật cải lương Việt Nam. Vũ Linh, một nghệ sĩ tài năng, nổi bật với những vai diễn để đời trên sân khấu cải lương, nhưng cuộc đời ông cũng không thiếu những sóng gió. Đa tình, lắm tài nhưng cũng nhiều tật, ông không chỉ phải đối mặt với những thử thách trong nghề mà còn phải gánh chịu những cám dỗ từ cuộc sống. Người trong nghề thường nói rằng, đời ông đã vấp phải đủ loại tứ đổ tường nguy hại. Mê nhậu nhẹt, có những cuộc nhậu kéo dài không chỉ qua một đêm mà thậm chí cả vài ngày, khiến sức khỏe ông ngày càng sa sút. Ham mê cờ bạc, có lúc ông đã đánh mất tới 3 căn nhà chỉ trong một ván bài. Những thú vui độc hại đã khiến ông Hoàng Cải Lương Hồ Quảng phải trải qua nhiều lần chìm nổi. Trước những áp lực và nợ nần, Vũ Linh đã phải chuyển mình từ một kép hát sang làm bầu sâu, thậm chí phải bán nhà, bán đất để trả nợ. Dẫu vậy, tài năng và sự cống hiến của ông cho nghệ thuật vẫn luôn được ghi nhớ, để lại dấu ấn khó phai trong lòng người hâm mộ. Cuộc đời đầy những phiền lụy của nghệ sĩ Vũ Linh không chỉ là một nghệ sĩ tài ba mà còn là một người đàn ông đa tình. Điều này đã đưa ông đến nhiều phiền lụy trong cuộc sống. Sự đa cảm và tình yêu nghệ thuật đã khiến ông đắm chìm vào những cuộc vui, từ thói quen đỏ đen đến men rượu. Những niềm vui ngắn ngủi đó đã từng khiến ông rơi vào những cạm bẫy của cuộc sống, và trong chặng đường ấy, ông đã phải trả giá. Ở tuổi xế chiều, cuộc sống của Vũ Linh gắn liền với bệnh tật. Ông sống độc thân, không có con đẻ, chỉ có những kỷ niệm và dấu ấn trên sân khấu. Từ năm 2019, ông Hoàng Cải Lương đã buộc phải ngừng diễn do sức khỏe ngày càng suy giảm. Những căn bệnh từ lâu vẫn bám riết lấy ông cho đến ngày 5 tháng 3 năm 2023, nghệ sĩ cải lương Vũ Linh qua đời. Tôi đã ra đi về đất Chúa trọn đời, xin gia Việt Nam thơ. Ai mua trắng mà người đem trắng đi bán, người định bán bao nhiêu một ánh trăng. Người ở trần gian tận chuông cung hằng, ta muốn hỏi người điên hay tỉnh, cất tiếng rao hoài bán một trận trăng. Đã mấy đêm rồi người ngồi đêm sao băng, nghe sương khuya nhỏ giọt nghe vào hồn. Ta muốn hỏi người mua đất một dần trắng, nhưng dễ sợ rằng trần gian mù tối. Còn nàng tính hay điên mà mua ánh trăng vàng, trăng của riêng người ta chỉ bán cho nàng. Trăng trong thơ của hàng mặt tơ, dù khuyết dù tròn dù đục hay trong, nếu mấy đêm rồi người ngồi đêm sao băng, thì ta cũng thao thức qua những đêm sầu.
Thứ ba là nghệ sĩ hài Anh Vũ. Căn bệnh nghệ sĩ Anh Vũ mắc phải nguy hiểm đến mức nào khiến nghệ sĩ hài Anh Vũ, một tên tuổi nổi tiếng trong làng giải trí Việt Nam, đã ra đi đột ngột vào tối 31 tháng 3 tại quận Cam, California, Mỹ, để lại nhiều tiếc nuối cho khán giả và đồng nghiệp. Tuy nhiên, ít người biết rằng trước khi qua đời, anh Vũ đã phải chống chọi với căn bệnh ung thư đại trực tràng, một cuộc chiến kéo dài nhiều năm. Thời gian lưu diễn. Sau những suất diễn đầy ấn tượng, anh Vũ đã trở về nơi ở của một người quen tại quận Cam để nghỉ ngơi. Tuy nhiên, sáng hôm sau, người bạn ngủ chung phòng đã bất ngờ phát hiện anh Vũ đã không còn, với tình trạng người tím tái. Sự ra đi đột ngột này đã gây bàng hoàng cho nhiều người, đặc biệt là những người đã theo dõi và yêu mến sự nghiệp của anh. Hành trình chống chọi với bệnh ung thư. Vào năm 2000, nghệ sĩ Anh Vũ đã nhận được chẩn đoán mắc bệnh ung thư đại trực tràng. Tại thời điểm phát hiện, bệnh đã bắt đầu di căn đến gan, một giai đoạn nguy hiểm và khó khăn trong quá trình điều trị. Anh đã trải qua 19 năm chiến đấu với căn bệnh quái ác này, điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy và nhiều cơ sở y tế khác. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi năm có khoảng 700.000 người tử vong vì ung thư đại trực tràng, chiếm khoảng 8,5% tổng số ca tử vong do ung thư. Loại ung thư này đứng thứ 3 về tỷ lệ mắc bệnh, chiếm khoảng 10% tổng số bệnh nhân ung thư. Tại Việt Nam, số ca mắc ung thư đại trực tràng mỗi năm ước tính khoảng 8.000. Điều này cho thấy căn bệnh này đang ngày càng trở nên phổ biến, và việc nâng cao nhận thức cũng như khuyến khích người dân thực hiện các xét nghiệm sàng lọc định kỳ là cực kỳ quan trọng để phát hiện sớm và điều trị hiệu quả. Bệnh ung thư mà anh Vũ mắc phải là một trong những loại ung thư có nguy cơ cao, ảnh hưởng đến sức khỏe toàn diện của bệnh nhân. Thông thường, những người bị ung thư thường phải đối mặt với nhiều biến chứng nghiêm trọng, trong đó có khả năng di căn sang các bộ phận khác của cơ thể. Do đó, việc điều trị và theo dõi tình trạng sức khỏe là vô cùng quan trọng. Có nhiều thông tin cho thấy, mặc dù anh Vũ đã có những bước tiến trong điều trị và từng có những thời điểm sức khỏe cải thiện, nhưng bệnh tình của anh vẫn diễn biến phức tạp. Sự ra đi đột ngột của anh là một cú sốc lớn không chỉ với người hâm mộ mà còn với những người đã theo dõi và ủng hộ anh trong suốt thời gian dài. Hầu hết bệnh ung thư đại trực tràng giai đoạn đầu có những dấu hiệu sớm nhưng không được chú ý, vì vậy nhiều trường hợp chẩn đoán, phát hiện bệnh khi đã tiến triển đến giai đoạn muộn, gây khó khăn trong việc điều trị. Trong cuộc sống hiện nay, nhiều người có thói quen ăn uống sai cách nên dễ mắc bệnh ung thư trực tràng. Trên thực tế, dù khó nhận biết một cách dễ dàng, nhưng nếu quan sát kỹ vẫn có thể tự phát hiện các dấu hiệu ung thư trực tràng. Ví dụ như đi ngoài ra máu, chỉ là vì nhiều người không quan trọng việc này, nhìn thấy phân có máu cũng không nhanh chóng đi khám để điều trị. Đến khi bệnh đã tiến triển thành ung thư mới tiếc nuối. Bệnh ung thư trực tràng nói riêng và các bệnh ung thư khác nói chung đa số đều phát triển trong lặng lẽ, vì thế nếu để đến lúc cảm thấy đau thì thường đã ở giai đoạn cuối. Bệnh ung thư đại trực tràng, như nhiều loại ung thư khác, thường phát triển một cách lặng lẽ. Nếu để đến khi cảm thấy đau đớn, có thể bệnh đã ở giai đoạn cuối, lúc này việc điều trị sẽ gặp nhiều khó khăn và không đảm bảo hiệu quả. Những người có nguy cơ cao và gặp các triệu chứng đã nêu nên chủ động đi khám sức khỏe định kỳ ít nhất 6 tháng một lần. Việc này giúp phát hiện sớm những bất thường trong cơ thể, từ đó có phương pháp điều trị kịp thời. Bên cạnh việc khám sức khỏe, mọi người nên duy trì lối sống lành mạnh với chế độ ăn uống cân bằng, bổ sung nhiều rau xanh và trái cây, tránh các thực phẩm chế biến sẵn và chứa nhiều chất béo. Nghệ sĩ hài Anh Vũ sinh ra trong gia đình khó khăn, từng bươn chải nhiều nghề để chăm lo cuộc sống. Năm 2000, nghệ sĩ Anh Vũ khiến nhiều người bất ngờ khi mắc bệnh ung thư đại tràng và điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy. Tính đến thời điểm mất, nghệ sĩ Anh Vũ đã chống chọi căn bệnh trong suốt 19 năm và trút hơi thở cuối cùng tối 1 tháng 4 năm 2019. Cuối cùng là ca sĩ Trần Lập, thủ lĩnh của ban nhạc Bức Tường. Trần Lập đã được chẩn đoán ung thư trực tràng. Sau khi làm việc với các bác sĩ, ngày 6 tháng 11 năm 2015, anh tiến hành phẫu thuật cắt bỏ và điều trị căn bệnh ung thư. Trần Lập rất bình tĩnh đón nhận tin xấu. Nhạc sĩ Trần Lập, thủ lĩnh ban nhạc Bức Tường, qua đời 17 tháng 3 năm 2016 tại Hà Nội sau một thời gian chiến đấu kiên cường với căn bệnh ung thư trực tràng. Như vậy sau 4 tháng chiến đấu với bệnh ung thư trực tràng, thủ lĩnh ban Bức Tường đã qua đời. Những ngày cuối, Trần Lập điều trị tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội. Tuy nhiên căn bệnh ung thư trực tràng của anh đã gây nhiễm trùng và khiến cơ thể anh suy kiệt. Sáng ngày 17 tháng 3, Trần Lập được đưa về nhà riêng và trút hơi thở cuối cùng. Trước khi điều trị tích cực tại bệnh viện, Trần Lập đã trải qua ca phẫu thuật trực tràng. Chỉ sau 2 tuần xuất viện,
anh bị sụt tới 8 kg vì các tác dụng phụ của thuốc cũng như sức khỏe suy yếu. Trần Lập thường đau ổ bụng, mỗi khi ngồi hay nằm lâu đều bị mỏi, đặc biệt là về đêm. Cơn đau chỉ được xoa dịu khi nam ca sĩ cố chìm sâu vào giấc ngủ. Những cơn đau khiến cho cột hơi và giọng hát của nam ca sĩ bị ảnh hưởng. Bên cạnh đó, chân trái của Trần Lập còn bị hạch chen vào cơ đùi, tĩnh mạch gây đau và không thể đi lại. Đó cũng chính là nguyên nhân anh từng phải ngồi xe lăn một thời gian ngắn sau ca mổ. Tình hình sức khỏe của Trần Lập lúc đó khiến không ít bạn bè rơi lệ mỗi khi nhắc đến. Căn bệnh ung thư đại trực tràng đã cướp đi sự hiện diện của nhiều nghệ sĩ tài năng tại Việt Nam, để lại nỗi tiếc nuối vô hạn trong lòng khán giả và đồng nghiệp. Trong số đó, 4 nghệ sĩ tiêu biểu là nghệ sĩ Thanh Kim Huệ, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, danh hài Anh Vũ và ca sĩ Trần Lập. Họ không chỉ là những người góp phần làm giàu cho nền văn hóa nghệ thuật Việt Nam mà còn để lại những dấu ấn sâu đậm trong lòng người hâm mộ. Mỗi nghệ sĩ đều có những câu chuyện riêng, những kỷ niệm đáng nhớ và những nỗ lực không ngừng trong sự nghiệp, nhưng căn bệnh quái ác đã lấy đi sinh mạng và ước mơ của họ. Hành trình chiến đấu với ung thư của họ không chỉ là những đau đớn về thể xác mà còn là những khoảnh khắc đối mặt với sự mất mát và cô đơn. Dù đã ra đi, nhưng những đóng góp của họ cho nghệ thuật sẽ mãi mãi sống trong lòng khán giả. Sự ra đi của họ cũng là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc chăm sóc sức khỏe, phát hiện sớm và điều trị kịp thời căn bệnh này. Cuộc sống là vô giá, và những kỷ niệm đẹp mà họ để lại sẽ luôn sáng mãi trong lòng khán giả yêu mến. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và lắng nghe những câu chuyện đầy cảm xúc trong Góc Nhìn Số Phận hôm nay. Hy vọng rằng những thông tin và chia sẻ này đã mang đến cho bạn những góc nhìn mới mẻ về cuộc sống và sự nghiệp của các nghệ sĩ mà chúng ta yêu mến. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích và ý nghĩa, đừng quên nhấn đăng ký kênh Album Người Nổi Tiếng để không bỏ lỡ những video mới nhất và tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những hành trình khám phá cuộc sống của những người nổi tiếng. Một lần nữa, xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.